Bài 22, ngờ kép làm quen. Ngà nghé, tiếng nào có chữ ngờ, tiếng nào có chữ ngờ kép. Bí ngô, nói nhở, nghệ, ngã, nhà nghỉ. Ghi nhớ, ngờ chỉ đi với E, I. Ngờ gì? Ngờ kép chỉ đi với E, I. Đọc chơi nè nào. Nghe, nghề, nghi. Đây là chữ ngờ. Đây là chữ ngờ ghép. Ngờ đơn. Ngờ đơn. Đây là chữ ngờ đơn. Thì chị ghép với A. Thì ghép với từ nào? A. Ngà. Ngà. O. Ngõ. Vân vân. Đập đập. Bi. Nghỉ hè. Bi. Bi. Nghỉ hè. Bi ở nhà bà. Nhà bà có gà, có nghé, gà bé bé, gà có ngô, nhà nghé nho nhỏ, nghé có cọ, có mía, mía, ghép đúng, đúng. A, nghỉ hè, B, ở nhà bà, nhà. Nhà B ở nhà bà. B. Nhà bà có gà, có nghé. Tập viết. Tập viết gì? Chữ gì? Ngờ, ngà. Ngờ, kép.